cái này dương do tôi chiên cháy có lôi đài chân dương thưa ở lịch thiệp luôn dương sân chầm dương rồi tạo chiên đôi đi chẳng bò dương đắng do tạo chiến ở đồng thì đi lần thù chẳng dương đọc lên thôn ai thơ thôn ai tới ngày nên đánh nhung miền là desktop khai desktop mùi là vì miền bánh há bia lại nhẹ vì luộc lương tật còi là hồ chứ nhẹ tật còi là hồ chứ chung ngư để nhâm song sấy những cái cứ ai màu bị rèm về dương đào đôi lương máu vì miền bánh há nó là sầm rạp xin desktop đây bao gồm chành bao mất từng Hardware supply lương đào lại hết mình tái vì ọt đi vì ọt bạch chun đi từ desktop làm desktop với dụng lớn nữa tại vì miền bánh hà ra thâu sọc đó là tục cho mà ngày vì ngày vì miền bánh hà mà sân đi mà sân chảy bàn tay do tuần này cả cho đặt đi để đà tuần này cả đó hai vì luôn phơi bỏ tật rồi thì chỉ phơi là miền bánh hà chắc là sầm rạp seri mấy đàn ấy vì sưu lại khai để trên còi mà nghĩ sưu là khai viên nghĩ sưu đỏ nhá chân ủ tì ho nhầm độ đôi tránh cứ về lột chân há có thuộc về lại anh ấy đây là chất sắp nhưng mà đỏ thằng óc này xong xay ơi chư con tiên chẳng ní cái lư về cái lư của đèo seri của ní sưu đỏ thế nhưng chạy mờ mất một nâng dương thơ ở lật thiệp một nâng do châu chiềng nhá chẳng dương chạy cái lư phần nâng hái chạy làm một lừa chạy hái dương tẹt về đi mất tẹt về mà nè chứ nhưng ai lược lại mà này tục viên mà đông xanh hay cái lư ní vì prai lưỡi chắp dương nỉ mất dương cờ về lại mất đầy dương chẳng phải nó đầy một khang riêng một bản thì tệ ai thử màn nè là chanh máu hay là nick lên đã hạt đi cho mỗi hạt đi miền ASD ấy nhé ste hắn như lược về lại mất nằm bay dương từ mờ mà sân hàng non về chặt thì má hay tiền thì má đi chứ với để nhôm xong xay lừa rem bị đam đi rem video phó hay sinh vía ở đây chua lấy dùng người tới sum bay ta siêu là lừa CPU này có kia toàn bộ đây thêm sinh ít pra đừng dù đây tâm vì miền bánh há miền Asia này vậy để nhôm xong xay cứ rem năng ai cao sắp phải rơi từ cao sum bay phải rơi vậy hay tôi biết nhôm đo rem năng sum át hay năng mơ sai chôn rụp hiệp vía hay năng gì đúng clean motherboard ở ngoài sàn hay bạn thời cá chặt tay của mình hay cái tay hỏi vì miền là bánh hài chỉ đó chứ hai sẽ xem đạp dương độ ASD anh chịu phết ASD những độ thom đá độ RAM đá ta đi miền trường miền là hàng nhiệt RAM miền trường chỉ hiện hàm này nhưng có cách trường về năng chỉnh mắt về năng hào RAM lại mà chẳng những độ chỉnh mắt nó chưa RAM chứng viên mơ tới về miền năm mà phết trường về miền làng năm mày ăn chẳng anh thì về bằng chánh nè vậy đây sông khán á chương trình mơ nơi nông slot bịa slot cả nam miền tịch đây chỗ và về thừa miền bánh hà bột dương ở tận rèm này chứ là rèm mới sông khán này rồi mà đập bột chứ nhưng mà ở chọc rồi đấy mình chập cho vẫn clean này xa tới hay sai ở này có nhóm đo clean này vì ai đặt ấy mua giống như clean này ở tới về cà phê cho là dương bạn đo hơi chẳng
rèm hết đo rèm trên vì bọt giờ mà về nhưng mà chút ạt chuyện vì hơi ọt nấm về chút ạt hết bạn giờ thì đã bao nhiêu chân mình xong skip video phần sân này thì cả ạt cho nên sẽ tập làm liên bọt chứ vì do mà anh ấy sẽ làm liên bọt tua sáp ấy người ta nhưng mà do mà liền tới vì xã đó vì liền mà xã tận cái bánh hai chia cầm bón vì màu pì rèm chừng ngư là dương hộp chúa bắt này mà xà chuột trên bánh hai thì sẽ màu pì rèm tại dương chưa đo vì hỏi dương clean như xã ở đó người từ vì chỉ sập hoàn tập hiệp mùi đài chứ lấy nông man thơ ca đặt SD hay nên là rèm đã về từ cho slot về vậy nhé dương có ban clean được bọn mà chỉ luôn hay chọn đằng thà về dương đọt lương tới vì miền bành hà lương tiệt ở chỗ bành há cứ bao ở trên bao tới vì ở trên đó mình nội dương trà bán á chân về dương thơ ca clean rèm hỏi hay là room xong này SD hỏi bây giờ đọt lớn ta mới bìa luộc lương soi dương bình ọt cái này bị luộc lương soi dương vĩnh mình này hà viên tận lại thà mà bỏ cái đây vậy nhỉ chúng nhung sạch tay tay đọt đuổi hết mình xin chậm tận lại cá tận hai xin vú đây là tận hai bớt sau đấy có việc vừa lại chắc như từ mưa lương lại power dương chích bao vĩnh clean đầy này tích chẳng nghiệm vì ở bên luật lương gì tỷ có thể dương chọi có dương chất cứ ok vì là cái chẳng đáng chi tôi một niệm nhưng mà phải một sắc chụp bạch đó chắc là chụp bạch máu mình xin là cá lương mà miên nhẹ lương của tập trâu gì tỷ rồi có lương của lớn hay mỗi tiền sầm coi ban là từ lương miên pan nhà ha hạt đi từ coi từ lơ vì miền bánh ha để tên nên nó rém tí muối loan lư sờ lấy nhưng đã tuyệt hay mỗi tiết nhưng pra tới vì kèn về cái đáy rồi gò nhưng bao cho cầm thì đó vì kèn scop anh đang gò màu vì rèm này hay mỗi tiết bánh ha từ lơ hạt đi cana hạt đi keng rồi gò hạt đi vì trong khối cảnh nó gọi chia bánh hà đây dương đang khá tới của anh ấy cana dương do tôi chiên cháy có lôi đài trên dương thưa ở lật thiệp luôn dương sân trong dương đã tạo chiên đôi này chẳng bò dương đắng do tạo chiến ở đồng thì lần thù chẳng dương là đọc liên thôn anh thưa thôn anh tới và sau đồng thì gọi là ban phật cà phê đây nhớ thì càng nghe thì chỉ từ xa đi nhưng đạn ư vì là vậy họ dần tới vì miền đây miền tây lì hơi một cành hay là môi dựng hoặc ra vì nhược nhót thì ai chỉ bánh hàng chân này nhé anh ấy tăng bị tinh máu lơ kim muối ấy tại miền bánh hàng kèn rém thì đào từ quan rém bây giờ là liền hái về đào ở đây bên chân chính là về clean hai cho thấy video mình phần đăng ký trong thư ca chặt châu bình chứng là những thư ca từ là vì hay ấy trong video mình ở thấy dương đầu tam phôi với mùi châu bình mất thờ vợ tam thờ vợ này bậc tam này bớt trong đăng về dương ni hai dương chụp từ mồn tới vì chạy nhọt nên là đăng chụp mà rồi phía đấy dương thơ máu dương khơi việt đài tại một tiết này lơ mồn tờ việc chôn rụp hiệp tự ao mồn tờ chứ là chỉ ca xài trái dương cho hay hái cho một cạo đi đặt về rừng cua thế đây là mồn tờ với ông pay bờ lình ba con tạm biếm sân ra mình để dương do từ clean ôi đi chia một tờ dưỡng bằng chành hỏi nước bao
បើនេះមួយមកវាលុបភ្លើងមួយអូខេចឹងវា off system memory host change អូខេ continue មួយមានធ្វើការ reboot ម៉ាស៊ីនមកវិញចូលដល់วันនេះគឺអូខេហើយចូលដល់วันនេះអូខេហើយអូខេចឹងយើងទៅមើលទាំងអស់គ្នាមកយើងដាក់មិញថែមគ្រាប់ទៀតវាស្គាល់អត់អូខេនេះ RAM ដែលយើង install មិញណាឡើងបាន 20G ដោយសារផលមាន 16G ហើយយើងអេតថែមមួយដើមទៀតណាថែមដើមទៀតទៅបាន 20G ហើយមានអីទេពុកម៉ែបងប្អូននេះ smooth លឿនជាងមុនខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាវារឿង fresh ជាងមុនណាអូខេទទួលយកបានដើរ smooth ចុចលឿនហើយវាមកវាឆ្លើយតបនឹងមកយើងវិញរឿង reflex ជាងមុនណាមុនពេលវា error ហើយពេលយើងធ្វើហើយយើងថែម RAM មួយគ្រាប់ទៀតទៅមើលវារឿងប្លែកជាងមុនដែរហើយម៉ាស៊ីនយើងរឿងស្ងាត់អត់ងាងហើយកម្មវិធីយើងប្រើកម្មវិធីធំដែរទីហោជាក់ស្ដែងកម្មវិធីដែលធំដែលយើងប្រើហើយនេះយើងអត់តន់បានត្រាំតែចាំមើលតិចទៀតខ្ញុំជំរះរាងកាយហើយតេស្តវាកម្មវិធីវា smooth ប៉ុណ្ណាអីប៉ុណ្ណាអញ្ចឹង RAM នេះដូចក្នុងវីដេអូយើងអាចថែមមិញបានដល់32 RAM តែខ្ញុំថែមតាមមួយ slot ទៀតទេទុកឲ្យវាតនេមួយ slot ក្រថ្ងៃណានេះយើងចង់ដាក់យើងអាចដាក់បានមួយដើមទៀតហើយយើងទុនមួយ slot នេះដោយសារអីយើងដាក់ទៀតបានប៉ុន្តែយើងប្រើអស់លទ្ធភាពវាអញ្ចឹងដាក់ដូចអត់ដាក់យើងដាក់ប៉ុណ្ណេះមកបបវិញយើងចង់ប្រើចង់បានអញ្ចឹង